Tại vì như tôi ba mình con hai bà con xanh.
Vâng, hỏng hết rồi bà. Cây hỏng hết rồi. Dưa này non này, chắc là không bán được đâu bà. Trắng lắm. Cái nào cái khi bán được đấy. Non lắm bà. Chín chín. Nó cũng đỏ rồi nhưng mà ăn vẫn còn chua, bà thử ăn nhỉ. Hơi chua nữa. Vâng. Khi không bán được. Nó còn non lắm bà. Cái này thì chắc là vẫn còn chua. Tiếc quá bà. Bao nhiêu công. 2 bà chấm mình chăm sóc. Dưa này chưa ngọt lắm bà. Không bán được. Chắc là chỗ dưa này mình để cho vật nuôi ăn thôi bà. Cho lợn cho gà ăn. Có những cây thì không chưa mới thì làm nước uống. Vâng. Thế thì cháu phải chọn ra một số quả to to để lại, còn đâu vẫn mang cho vật nuôi ăn được. Tiếc thật là bao nhiêu công nhỉ. Dưa này được lắm. Hết được rồi Không biết làm nào được cả. Để cháu chọn mấy quả già già cho bà không về. Không được, nắng lắm. Nhưng mà nặng đấy bà. Quả đấy già không bà? Còn đi đàn đấy. Vâng. Bà ơi, thế bà bê mấy quả này về trước đi. Để cháu lấy cái chỗ này về, xong là tí nữa xem còn quả nào ăn được nữa thì cháu lại bỏ ra. Bà bê chỗ này về trước không nắng lắm. Bà bê chỗ này tí. Nặng quá nhé. Bà bê được không? Vâng. Thế bà về trước không nắng.
đây.
ngon thế. Vâng. Ngon thật đấy. Thế để cháu đi rửa chân tay nhá. Vâng. Bà kéo tay ở đây, cái gì cũng biết làm. Nhìn ngon thật. Bye bye. Mời bà nhá. Ngon rồi đấy. Ăn này cũng ngon rồi. Cũng ngọt mà bà nhỉ. Cái dưa này nó chưa được già mấy. Giá như nó được còn chục ngày nữa bà cháu mình thu thì ngon. Bán thì cũng được kiếm khá. Tiếc thật đấy. Nhưng mà thời tiết năm nay nó không ổn định nên là nó bị mất mùa. Chắc là không phải mỗi nhà mình bị đâu bà. Chắc là nhiều nhà bị đấy. Nhiều nhà bị đó. Tiếc quá. Ngon rồi đấy. Bà có nóng không? Cũng may là cái dưa này non, mấy con lợn nó cũng thích ăn bà. Nó nhai cụp cụp luôn mà. Hay lắm. Ăn thì thích ăn. Bé vẫn ngủ với bà nhỉ? Mà may bé cũng ngoan bà nhỉ? Chắc là biết bà cháu mình bận nên em bé cũng ngủ. Cháu à? Dạ. Cháu đi bảo là bán cái Nhà cũ của bà á. của bà. Ngôi nhà cũ của bà cháu nghĩ là không nên bán cho bà. Bởi vì ngôi nhà đấy đã gắn bó với bà rất là nhiều kỷ niệm rồi ấy. Hay là bà cứ để lại đi bà. Thế thì bà cũng nhớ rồi. Bà cũng ở đây với cháu thôi. Thế thì cũng phải bán cái nhà. Bán nhà thì tiền cũng đấy. Bán để cháu làm con cỏ nuôi em bé. Bà ơi, thực ra thì nông trại nhà mình cũng ngày một phát triển. Vật nuôi thì cũng sinh sôi nảy nở nhiều ấy. Thì cháu cũng vẫn đủ khả năng để chăm sóc bà với em bé mà. Nên là bà không phải suy nghĩ, không phải bán nhà đâu bà. Hay là bà lo vụ dưa hấu rồi là không nên thì bà bán phải lo cho cháu. Bán rồi. Xem bà cũng bán được. Vậy là bà đã hẹn với bác trưởng bản với lại người mua nhà hôm nay đến xem nhà là bà. Vâng. Vâng. Nếu mà bà đã quyết định như thế thì cháu cũng tôn trọng quyết định của bà. Nhưng mà cháu cũng nói trước bà nhé, cái số tiền mà bà bán nhà ấy thì bà cứ giữ lại, đến khi nào có việc gì dùng thì bà hãy dùng số tiền đó. Còn nông trại của mình thì vẫn phát triển như này thì cháu vẫn kiếm được tiền, cháu vẫn lo được bà nhé.
cháu dùng thì bà cũng cho cháu dùng nữa bà cũng cơn đâu nữa. Vâng. Cháu thì cháu có tiền mà, số tiền đấy thì bà cứ giữ, sau này là có việc thì cũng được. Vâng. Thế thì hai bà cháu mình ăn xong là đi sang nhà đi trước là mình. Bà nhé. Lâu lâu không quay ở nhà thì nó nhà nó hỏng bẩn hết rồi. Vâng. Ngôi nhà này là không có người quét dọn nên là bụi bặm nhiều rồi bà.
Bà ơi, gì đến rồi bà? Cháu, cháu đến lâu chưa? Cháu với bạn mới đến một tí thôi ạ. Chào bà. Chào bà nhá. Cháu các cháu đến đây hả? Vâng. Bà thì không ở đây rồi không có nước này. Rồi không sao đâu bà ơi. Các cháu uống. Vâng, không sao đâu, không cần nước đâu. Thế là cháu đã nghe được nộ là bà bảo là định bán cái mảnh đất cái nhà của bà, thì bây giờ là các cháu xuống bảo chú sang để mà bảo bà xem nào cái việc mua bán nhà như nào thôi bà ơi. Bà cũng định bán nhà này. Các cháu không có chỗ nào cháu mua được thì bà bán đấy. Thưa bà, chú Sáng với lại chị này thì như hôm nọ bà bảo là bà định bán cái nhà với lại cái thổ đất, đó là chị này ở dưới xuôi lên, là chị của chú Sáng, là định về xem cái đất với cái nhà của bà, xong là nếu mà thỏa thuận với nhau được ấy thì chị sẽ mua nhé bà nhé. Dạ bà, cháu biết bà muốn bán đất và bán nhà, cháu đang muốn mua vì cháu là chị của cậu này, cậu Sáng này. Cháu đang muốn mua nhà của bà và đất vì cháu không có chỗ ở. Cháu có nhu cầu muốn mua đất của bà. Bà cho cháu xem diện tích đến đâu, bà đưa con đi xem. Cô này là chị gái của chú á? Chị gái ở dưới quê, dưới xuôi lên. Cháu nghe bà nói bảo là bán nhà thì cháu cũng giật mình đấy. Rồi, Nghĩ là bà lại bán nhà đâu. Cái đấy thì hôm nọ thì bà đã bảo là bà định bán nhà bán đất rồi. Bữa nãy chú Sáng Nếu mà lên thỏa thuận thì bán được thì chú sẽ là đại diện của thôn bản để làm giấy tờ để hai bên nó thỏa thuận chuyển đất cho nhà khác. Đó, đúng pháp lý của pháp luật. Đất của bà đó cứ trên kia còn đây bà cũng để ở đây thì cũng có nước nước cũng Sao bà? Đất của bà đẹp đấy. của bà đẹp lắm. Không có nước dùng thì bà cũng không ở được. Thì đây thì kia thì đây đất của bà.
nhà cũng không rộng lắm mà cháu cũng không cần rộng lắm vì cháu ở một mình. Thế bà có quyết bán không? bà cũng chưa bán đấy, bà cũng được thì bà cũng sang bên ở với cháu chị ấy coi anh bé. Bây giờ bà ở hẳn với cháu thì bà không sử dụng đất này nữa thì bà bán cho cháu. Thế thì bà bán bao nhiêu? Vừa cháu cũng của bà cũng phân đất của bà rồi, cũng cháu muốn mua cái nào. Bà cho cháu một cái giá đi, còn cháu không biết ờ, giá bao nhiêu cho bà. Bà cũng muốn bán cái ngàn thì cũng 100 thôi. Bà ơi, cái chỗ đất này của bà cũng không được sòng phẳng lắm, thì bà bảo bán 100 thì cũng hơi cao. Thế giờ bà bớt cho cháu một ít. Thế thì cháu khác ở thì bà cũng thương cháu, bà cũng bớt lương thiểu cho cháu. Vâng, thế bà đồng ý bán rồi thì bây giờ bà cháu mình lên trên làm giấy tờ thủ tục với bác trưởng thôn nhá. Nhà này một cái rồi, không nên ở đâu, nếu mà dám mua thì phải sửa lại hết rồi mới nên ở thôi. Bà ấy chị à? Thế hai bên thỏa thuận là kiểu như nào chưa? Xong chưa? Thỏa thuận xong rồi. À, Tôi thì bà cũng đã thỏa thuận với nhau rồi, bây giờ tôi nhờ bác trưởng thôn làm cái giấy chuyển nhượng đất cho tôi. bà ơi, thì bà với chị thỏa thuận mua bán với nhau rồi thì bây giờ có cầm cái giấy bìa đỏ, sổ đỏ về đây không? Có. À, thế thì ở đâu cho cháu xem cái. À. Rồi, thế được rồi. Thế thì vào đây để làm giấy thủ tục cho hai bên nhá. À. Thế
Chị có mang giấy căn cước công dân không? Có. Đưa về đây để tôi xem nào. Rồi thế thì bây giờ hai bên thỏa thuận là chính thức là tiền bao nhiêu đấy? 95 triệu. 95 triệu à? Ừ. Thế thì bây giờ là giao tiền luôn đúng không? Giao tiền luôn. Thế thì giao tiền luôn nhá. Ừ. Xong là đây làm giấy, xong là một tí là hai bên thỏa thuận chấp nhận là bên A và bên B là ký nhá. Tiền 95 triệu bà nhá. Thế thì bà không biết. Vâng. Cô cầm hộ bà cái túi kia để cháu đến hộ bà. Bà đợi em bé hộ cháu nhé. Chỗ này là 95 triệu hả cô? 95 triệu. Đấy, đủ 95 triệu. Thế bà nhận tiền nhá. Đưa em bé cho cháu. Em bé đâu đi bao? Cho em bé cho cháu đi. Xong là bà ký nhé bà nhá. Đấy, bà ký vào chỗ này. Đấy, bà ký vào đây, cầm bút đây. Bà ký vào chỗ này. Rồi. Rồi, ký kiểu gì cũng được. Rồi, thế được rồi. Rồi, được rồi bà ơi. Bà được rồi. Rồi, chị tiếp tục ký nhá. Chị ký vào bên B này nhá. Ký xong rồi ghi dấu hộ tên nhá. Rồi, xong rồi. Rồi, thế thì bây giờ là đây đưa giấy sổ đỏ cho chị nhá. Đấy, xong là đây, chị nhận cái sổ đỏ nhá, cả căn cước nhá. Bây giờ là giao luôn cái giấy chuyển nhượng mua bán nhá. Đấy, hai bên đã thỏa thuận ký đầy đủ rồi nhá. Cảm ơn chú đã, cảm ơn bác trưởng thôn đã làm giấy chuyển nhượng cho tôi. Thế thì Tôi cảm ơn bây giờ là xong nhá. bác trưởng thôn nhé. Xong rồi đây xin phép đây về nhá. Đây là xong thủ tục hết rồi. Xong thủ tục rồi chú ơi. Bác trưởng thôn nhá. Thế thì đấy, xin phép về trước đây, cảm ơn bà nhá. Chúc sức khỏe chị bà nhá. Cả chú nhá. Rồi. Xong rồi đây về nhá. Thế là các chị chú về sau nhá. Cảm ơn bác nhé. Cảm ơn bà nhá. Cảm ơn bà với cháu đã chuyển nhượng cái đất này cho chị. Giờ chị là có chỗ ở rồi. Vâng. Không có gì đâu. Bà không ở đây được thì bà bán nhà cho cháu. Vâng, thế cháu cảm ơn. Bây giờ thì chị cũng mua được đất của bà thì cũng có chỗ ở rồi. Thế giờ thì hai chị em xin phép bà, hai chị em cháu về. Cháu cảm ơn nhá. Cô đến đây ở thì chắc là cũng phải dọn dẹp sửa sang lại chú ạ. Nhà cũng hơi xuống cấp. Vâng, điều này là chắc chắn rồi. Vâng, thế thì cô chú về nhé. Vâng.
Về nhá. Bà nhá. Chú về nhá. Cô cảm ơn chị nhá. Vâng, cảm ơn cô.